Kem muối biển không những có thể kết hợp với trà mà đến sô cô la cũng có thể kết hợp được. Không những thế, nó còn tạo nên hương vị rất ngon. Bài học ngày hôm nay: sô cô la kem muối biển. Bước đầu, cho 30g bột sô cô la vào. Tiếp theo rót 70ml nước sôi. Khuấy đến khi tan hết bột. Hai mươi ml đường, khuấy. Cho đá vào cốc. Rót sô cô la vào. Một muỗng kem muối biển. Thêm muỗng nữa. Cuối cùng, chủ đạo của món này là hương vị sô cô la kết hợp sự béo ngậy của sữa kem muối biển. Những ai mà thích hương vị béo ngậy nhất định phải thử món này.